Nhiệt độ âm 40 độ C ở Alaska, lạnh đến tê người. Trong thời tiết này, Jesse buộc phải khởi động máy mỗi 4 tiếng để xăng không bị đông lại. Thế nhưng hôm nay anh đến muộn, chiếc xe đã không thể khởi động được nữa. Để giải quyết, Jesse đến lán gỗ của mình. Anh định dùng các tấm ván để che gió tuyết, rồi kéo xe vào trong, tăng nhiệt độ, ngăn nhiên liệu bị đóng băng. Ở Alaska, chuyện nhiệt độ âm 30, âm 40 độ là bình thường. Là phương tiện thiết yếu, xe trượt tuyết luôn phải hoạt động tốt, dù anh có cả xe chó kéo, nhưng chậm hơn gấp 3 đến 4 lần. Lán gỗ ba phía đã được bịt kín, chỉ còn vài chỗ cần xử lý. Trong cái lạnh cắt ra, anh thử khởi động máy cắt, nhưng tiếc là nó cũng bị đóng băng. Dầu bôi trơn đặc quánh khiến máy không chạy nổi. Anh dồn sức nhưng máy vẫn im lìm. Trong cái lạnh âm 40 độ C, anh chỉ còn cách đem máy lại gần lò sưởi cho tan băng. Vào mùa đông, nơi đây thường xuyên âm 30 đến 40 độ. Mọi thứ không như kế hoạch, nên làm gì cũng phải lo bảo vệ tay và mặt trước giá lạnh. Sau khi giã đông máy xong, anh bắt đầu khiêng ván gỗ vào, vừa xếp gọn vừa dọn lớp tuyết ở cửa. Ngoài trời giá rét, nhưng anh vẫn phải hoàn thiện căn lán. Thời gian cứ thế trôi đi, anh lấy máy cắt đã ấm và bắt đầu cắt ván. Chỉ còn một mặt tường nữa là xong, cột và vải bạt chống nước đều đã sẵn sàng. Anh leo lên thang, bắt đầu dựng cửa lớn, dùng ốc vít cố định lại. Chưa đến nửa tiếng, hình dáng cánh cửa đã hoàn thiện. Anh tiếp tục đóng kín bức tường bằng ván gỗ vừa cắt. Anh có sẵn nhiều ván gỗ nguyên bản, không cần cắt cũng dùng được. Anh lắp từ chân tường lên, từ hai bàn tay trắng, anh đã dựng lên kho chứa này chỉ trong chưa đầy nửa tiếng. Bịt kín khoảng trống trên cùng là gần như đã hoàn thành. Giờ chỉ còn việc đưa xe vào, nhưng trước tiên anh phải cắt một tấm bạt chắn gió thay cửa, dùng ốc vít để cố định. Cuối cùng, anh bắt đầu nhóm lửa lên, giúp xe trượt tuyết tan băng. Nửa đêm, anh vén tấm bạt, bước vào không gian ấm áp, nơi xe đã hoàn toàn giã băng. Anh lái xe ra ngoài để lấy nước. Anh đến hố băng quen thuộc, đập vỡ lớp băng mỏng, rồi dùng xô múc nước. Dù sống nơi cực lạnh đầy bất tiện, nhưng nếu biết cách xoay sở thì cuộc sống vẫn sẽ rất tuyệt vời. Tuy cô đơn, lạnh giá và vất vả, nhưng đổi lại được tự do, làm bất kể những gì mình muốn. Sáng hôm sau, Jesse lại đánh xe chó, trở về nơi giấc mơ bắt đầu. Trên đường đi, anh thoải mái lái xe trượt tuyết, tiến đến dưới cây cầu Nenana. Không xa đó là một thị trấn nhỏ, với cơ sở hạ tầng khá đầy đủ, nước máy, trạm xăng và những tiện ích sinh hoạt. Thị trấn có hơn 300 cư dân, nhưng anh lại thích sống cô độc giữa thiên nhiên hoang dã. Nếu may mắn, hôm nay anh có thể bắt được ít cá từ sông Nenana. Trở lại con đường quen thuộc, anh nhớ lại những năm tháng từng sống nơi đây. Suốt 8 năm sống bên dòng sông Nenana, anh học cách săn bắt, câu cá, dựng lều và sinh tồn một mình. Cùng đàn chó kéo xe, anh tiến ra sông băng. Anh cởi áo khoác, chuẩn bị khoan băng để câu cá. Ở đây chủ yếu là cá hồi nước ngọt và cá hương. Với khoan máy và dụng cụ câu, anh bắt đầu công việc. Ở Brascana, câu cá mùa đông rất khó. Nhưng Nenana thì khác, dòng sông trước cửa nhà là nguồn cá dồi dào suốt mùa đông. Anh múc bỏ lớp băng nổi và lấy dụng cụ câu từ túi ra. Một que gỗ buộc dây câu, móc mồi rồi từ từ thả xuống đáy. Một mình nên không đợi lâu, thả xong chỗ này, anh lại tiếp tục khoan lỗ mới. Thuở ban đầu đến đây, anh chẳng có gì ngoài một chiếc thuyền gỗ, nhưng anh bắt đầu từ những điều đơn giản nhất, và đến nay đã học được rất nhiều, tiến gần hơn với lý tưởng của mình. Chính những trải nghiệm ấy đã giúp anh bền chí sống nơi này suốt hàng chục năm. Nhờ vậy, anh luôn giữ được tinh thần lạc quan, dẫu cuộc sống có khắc nghiệt đến đâu. Sau khi đặt mồi xong, anh rời đi. Sáng hôm sau, anh quay lại cây cầu cùng đàn chó, mong chờ kết quả. Giờ đây anh nôn nóng, muốn kiểm tra các lỗ câu băng. Hôm nay anh sẽ rời Nenana, trở về vùng hoang dã không một bóng người của Brascana. Hy vọng anh có thể mang theo vài con cá. Khi kéo dây lên, mồi vẫn còn nguyên, không nản chí. Anh tiếp tục kiểm tra các lỗ còn lại. Lần này khi kéo lên, một con cá hồi nước ngọt vẫn còn sống đang mắc câu. Nhưng vì lạnh nên không chút phản kháng. Điều đó chứng minh anh đã chọn đúng địa điểm. Đến lỗ câu thứ 3, vẫn theo cách cũ, từ từ kéo nhẹ, lại thêm một con cá hồi khỏe mạnh. Cá vùng này thật tươi ngon, đủ khiến người ta vui vẻ. Lỗ cuối cùng cũng không khiến anh thất vọng, thêm một con nữa, dù không to
nhưng đủ cho một bữa cá nóng hổi. Anh dùng cành liễu, sâu 3 con cá lại rồi xách tung tăng trở về. Với chiến lợi phẩm trong tay, anh quay trở lại chỗ xe. Trên đường về, anh ghé lại căn nhà hun cá xưa, nơi từng là chốn thân quen của mình. Nơi ấy chất chứa 8 năm ký ức. Nhìn ngọn lửa bập bùng và thưởng thức cá nướng, chuyến hành trình về ký ức này cũng tạm khép lại. Sau chuyến hành trình trở về quá khứ, hôm nay Jesse mang theo súng săn, lái xe trượt tuyết đi tìm gà gô tuyết. Trên xa lộ Denali, vào mùa đông không mở cửa vì tuyết quá dày. Anh thường chỉ vào đây mùa hè. Phía trước là trắng xóa vô tận. Di chuyển cực kỳ khó khăn vì lớp tuyết cao tới vài mét. Mục tiêu chính hôm nay là bầy gà gô tuyết. Khi thấy dấu hiệu, anh vội xuống xe và mang theo súng săn. Tuy nhiên, tuyết quá dày khiến anh khó tiếp cận, chân liên tục lún sâu trong hố. Mặc dù có cơ hội lên đạn, nhưng vì quá vội nên anh đã bỏ lỡ. Khi quay lại, chiếc xe đã bị đổ nghiêng, khiến anh rất vất vả mới dựng được dậy. Với khoảng cách về nhà còn hơn 60 km, nếu không thoát được, chắc chắn anh sẽ không qua khỏi đêm nay. Sửa xong xe trượt tuyết, anh tiếp tục hành trình giữa ánh sáng lờ mờ của vùng cực. Lúc này, bầu trời tràn ngập tuyết rơi, trên đường cao tốc phủ đầy tuyết. Anh không còn nhìn rõ hai bên, nơi tuyết rơi xuống chất đống thành từng lớp dày. Đang phóng như bay thì bắt gặp vài con gà gô trong bụi. Anh vội vã xuống xe, không chần chừ, bóp cò ngay lập tức. Đàn gà cũng vì thế mà bay đi mất. Loạng choạng bước về phía con mồi. Dù chỉ bắn một phát, nhưng anh thu được 2 con gà gô. Nhặt xác con mồi lên, anh mỉm cười, nghĩ tới bữa tối no nê đang chờ mình phía trước. Săn mồi trong tuyết, điều khó nhất là lớp tuyết dày đến thắt lưng, khiến mỗi bước đi đều nặng nề. Sau khi cho gà vào cốp xe, anh lại tiếp tục lên đường. Chẳng bao lâu sau, anh bất ngờ phanh gấp và nhảy khỏi xe cùng khẩu súng săn. Anh vội vã chạy tới, nhắm thẳng tới đàn gà trong bụi rậm. Lần này, anh chọn cách bò trườn để tăng diện tích tỉ đè lên tuyết. Nhờ đó di chuyển hiệu quả hơn là đi bộ trong địa hình khắc nghiệt. Khi nhặt được con thứ 3, thì chân anh đã lún sâu vào tuyết, chỉ khoảng 10 mét, nhưng có cảm giác như mình vừa đi cả 100 mét vậy, mỗi bước đều chìm đến ngang hông. Đã 5 tiếng kể từ lúc anh rời nhà, lúc này anh chỉ mong được trở về, tìm một chỗ ấm áp để nấu ăn. Jesse đến căn chòi săn gần nhất, nhưng tuyết bị gió cuốn phủ lên mái, che khuất cả lối vào. Muốn vào nhà, anh buộc phải đào một lối nhỏ. Sau khoảng 20 phút đào bới, cuối cùng cửa căn chòi hiện ra. Ở Alaska, những chuyện như thế này xảy ra như cơm bữa. Anh bắt đầu vặt lông gà, bên trong đầy hạt liễu, thức ăn sạch sẽ của chúng. Không có gì lẫn vào hạt, chứng tỏ gà ăn rất kỹ. Ở Alaska, chỉ cần có chảo, ít bơ, muối và khẩu súng, người ta đã có thể tổ chức bữa tiệc ngay tại chỗ. Anh rời bỏ thành phố cũng vì đam mê lối sống hoang dã này. Khi đang vặt lông, anh phát hiện đàn gà bay ngang qua. Jesse lập tức cởi áo khoác, rồi chật vật leo lên ngọn đồi, cao 4 đến 5 mét. Từ trên cao, anh quan sát và ra tay. Nhưng tầm nhìn quá kém nên phải bắn 2 lần mới trúng đích. Nhặt được xác con mồi thì mồ hôi đã vã ra như tắm, nhưng anh cảm thấy hài lòng vì đã kiếm đủ thức ăn. Trở lại căn chòi cũ, anh tiếp tục dọn lớp tuyết trên mái. Thực chất, căn chòi chỉ là chiếc xe kéo cũ, nơi anh từng huấn luyện đàn chó kéo. Chiếc xe kéo ấy giống một căn nhà di động, có bánh xe phía dưới để dễ dàng di chuyển. Sau khi dọn cả vài tạ tuyết khỏi mái, anh thở phào nhẹ nhõm. Giờ thì có thể nhóm lửa và chế biến món gà gô rồi, quần áo cũng phải sấy khô. Nửa giờ sau, anh ngồi trong chòi gỗ ấm áp của mình. Xe kéo và nơi trú ẩn đều đã được sửa sang. Anh thay đồ khô ráo, nhóm lửa sưởi ấm và sẵn sàng thưởng thức bữa thịt gà tươi ngon. Cách tốt nhất để sống là hãy tận hưởng trọn vẹn từng bữa tiệc do chính tay mình săn được. Thợ săn Jesse thắt bên hông một khẩu súng ngắn, khoác ba lô lên vai và bắt đầu chuyến hành trình đi tìm cái ăn. Mùa hè đã đến, bầu trời xanh thẳm như gương, đúng lúc để lên đường khám phá. Lần này, anh mang theo đồ nghề câu cá, tiến về con sông cách đây gần 10 km.
Anh nghe nói nơi đó có điểm câu lý tưởng. Mùa hè ở Alaska rất ngắn, chỉ chưa đến 2 tháng nắng ấm. Phần lớn thời gian anh đều vùi đầu vào công việc, mùa hè chỉ có vài ngày hiếm hoi để anh được thảnh thơi. Khi đến bờ sông, anh lấy từ ba lô ra một chiếc thuyền hơi xếp gọn. Ngồi lên thuyền hơi, anh theo dòng sông xuôi dòng khởi hành, những con sóng lớn vỗ mạnh vào người. Phải nói rằng, khả năng chèo lái của anh rất điêu luyện, dù nước chảy xiết và dữ dội, nhưng cũng không thể làm khó được một chàng trai can đảm như Jesse. Trong lúc chèo thuyền, anh luôn quan sát kỹ hai bên bờ. Khi vào sâu hơn, anh cảm nhận rõ làn gió nhẹ bên sông và dòng nước lên xuống. Sự thúc đẩy mạnh mẽ của dòng chảy mang đến cảm giác phấn khích đã lâu không có. Nếu muốn, anh có thể đến đây chèo thuyền mỗi ngày, cảm nhận dòng nước mát lạnh vỗ lên da thịt. Anh tin rằng dù là biển hay sông, nước đều có thể rửa trôi mọi mệt mỏi trong người. Cứ thế, anh tiếp tục men theo dòng chảy, rồi đến vùng nước tĩnh lặng. Trái ngược hoàn toàn với những gì vừa trải qua, giờ đây chỉ còn tiếng mái chèo khẽ khuấy nước, và chỉ còn cách điểm đến 3 km nữa thôi. Từ đây, anh không thể xuôi dòng được nữa, chỉ có thể tự mình chèo. Một điểm câu lý tưởng thường nằm cạnh bãi cát. Anh đưa thuyền vào bờ, rồi lắp cần câu. Mặt nước trong vắt, thảm cỏ xanh rì của mùa hè khiến lòng người bình yên đến lạ. Nhưng rồi anh phát hiện một đoạn của cần đã gãy trong chuyến đi rung lắc vừa rồi. Để đến đây, anh đã mất cả ngày trời, và cả sức bền của anh cũng bị thử thách không ít. Nhưng anh chỉ sững lại một chút, rồi dứt khoát chấp nhận. Lấy một đoạn gậy thay cho phần bị gãy, dù thô sơ, nhưng vẫn có thể dùng được. Sau một lúc thả cần, mặt nước bắt đầu nổi sóng. Một con cá đã mắc câu, kéo được vào bờ, anh hai tay giữ chặt con cá. Nhưng bất ngờ thay, anh lại thả nó đi, vì đó là con đầu tiên. Lại có hình dáng khá đẹp, và quan trọng là anh chưa đói. Chỉ 2 phút sau, lại một con cá nữa mắc lưỡi. Anh nhấc lên nhìn, nó vẫn nhỏ so với tiêu chuẩn. Vậy là anh lại chúc nó may mắn và thả về nước. Anh chỉ muốn câu một con thật to, đủ để ăn no. Con lớn nhất sẽ được giữ lại. Dưới làn nước sẫm màu, chẳng thể nhìn thấy đáy. Anh chỉ có thể dùng cảm giác để ném mồi. Dòng nước ở đây chảy êm, cũng nhờ thế mà cá nhiều hơn. Chẳng mấy chốc lại thêm một chú cá mắc câu. Lần này anh quyết định không thả nữa, vì nó lớn hơn hẳn 2 con trước và đủ cho một bữa trưa. Anh xử lý cá ngay bên bờ cát, xiên vào que và nướng chín, nhấm nháp từng chiếc xương. Một con cá cũng đủ làm anh lưng lửng bụng. Ở đây, chỉ cần muốn là anh có thể câu bất cứ lúc nào. Ngồi ngắm lại đoạn đường mình vừa vượt qua, anh thấy lòng nhẹ tanh. Là một phượt thủ từ bỏ cuộc sống đô thị, anh đơn độc đến Alaska với đầy bản lĩnh. Lang thang giữa vùng hoang dã giúp anh giải tỏa cả thân lẫn tâm. Đó chính là lối sống anh đã mơ từ năm 18 tuổi. Chuyến du ngoạn kết thúc, Jesse trở về với quyết định lắp đặt máy bơm nước mới cho căn nhà gỗ của mình. Một chiếc máy công suất lớn. Con suối nhỏ chảy ngay dưới nhà. Nếu kéo đường ống thì chỉ cần kết nối nguồn điện là anh có thể lấy và trữ nước bất cứ lúc nào. Không còn phải gồng mình xách từng xô nước mỗi ngày nữa. Một bước tiến lớn cho chất lượng sống nơi hoang dã. Máy bơm cũng sẽ được kết nối với phòng xông hơi, sau này có thể tắm mỗi ngày. Xuống đến bờ sông, anh tìm một đoạn nước đủ sâu để đặt máy bơm. Khi máy được cố định xong, anh bắt đầu nối ống và chuẩn bị hút nước. Nếu hôm nay lắp đặt thành công, đó sẽ là bước ngoặt. Ống nước đã kết nối. Anh trở lại chỗ máy phát điện để khởi động. Dòng suối nơi đây sạch và trong lành, chỉ cần đun nóng là có thể uống được. Khi nước bắt đầu chảy qua ống, anh mừng rỡ chạy nhanh tới cầm đầu vòi để hứng đầy thùng. Nhìn thấy công sức được đền đáp, anh tràn đầy phấn khích. Chuẩn bị cho công đoạn tiếp theo, đào hồ bơi. Giữa trưa nắng, anh vung xẻng bắt đầu đào. Đất ở Alaska đầy đá nhỏ, đào khá khó. Nhưng chỉ nghĩ đến việc được ngâm mình dưới nắng trong làn nước mát là anh lại có động lực. Dù chiếc xẻng nhỏ chẳng thể làm xong trong một lúc, nhưng anh tin rằng chỉ cần kiên trì, mọi chuyện đều khả thi. Chính niềm tin ấy đã giữ chân anh suốt 5 năm ở đây. Chỉ còn vài tháng nữa là kỷ niệm 3 năm anh dọn đến Brascana. Nhìn vùng đất từng hoang sơ này đã trở thành nơi đáng sống, anh không khỏi tự hào. Từ cánh rừng nguyên sinh và đồng rêu, giờ đây anh đã có nhà, xưởng làm việc, phòng xông hơi, chuồng gà và chuồng chó. Sắp tới, anh dự định làm thêm cả vườn rau. Nhưng trước mắt, hồ bơi ngoài trời phải hoàn thiện đã. Cuộc sống đang dần trở nên dễ chịu và thư thái. Sau 4 giờ làm việc miệt mài, anh đã đào được một hố sâu gần 1 mét. Lúc này,
Anh lấy tấm nhựa cứng phủ lên lớp đất. Loại nhựa này rất bền chắc. Anh trải kín khắp lòng hố. Phần hồ đã sẵn sàng đổ nước. Chiếc máy bơm mới lắp phát huy tác dụng. Anh bật công tắc, nước bắt đầu chảy ào ào vào bể. Mùa này, nước sông vừa tan băng nên còn rất lạnh, cần phải phơi nắng một lúc mới có thể ngâm mình. Khi hồ đầy, anh tắt máy bơm, cẩn thận thu gọn các mép nhựa và kết thúc một ngày mệt mỏi. Sang ngày hôm sau, từ trong nhà nhìn ra hồ bơi, anh rất hài lòng với công sức mình bỏ ra. Trong phòng xông hơi, anh đặt một ít đá lên bếp lò để đun nóng. Mỗi viên đá ở đây đều do chính tay anh chọn lựa. Cảm giác tự tay xây dựng tổ ấm khiến trái tim anh gắn bó sâu đậm với mảnh đất này. Một cuộc sống đổi thay trọn vẹn, mang lại sự mãn nguyện sâu sắc. So với phố thị, nơi đây mang lại sự đủ đầy về tinh thần mà anh chưa từng trải qua. Khi nhiệt độ đủ cao, anh nằm thả lỏng trong phòng xông hơi. Đó là một ngày thư giãn trọn vẹn. Khi bị hun đỏ trong phòng xông hơi, bất ngờ anh mở cửa nhảy vào hồ nước lạnh. Cảm nhận sự kích thích mãnh liệt khắp cơ thể. Mọi thứ như một giấc mơ kỳ ảo. Nằm ngửa trong chiếc hồ tự tay mình tạo nên, anh để mặc cảm xúc dâng trào. Với anh, đây không chỉ là niềm vui mà còn là liệu pháp chữa lành. Mọi thứ anh có hôm nay là thành quả của lòng kiên trì không bỏ cuộc. Nếu ai hỏi bí quyết biến ước mơ thành hiện thực, anh sẽ nói, hãy cứ mơ lớn và hành động hết mình.